Chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh Dojin. Các bạn thân mến, Deicide là một bộ phim kinh dị khiêu dâm năm 2017 của Argentina do Diego Kaplan đạo diễn và Erika Halvorsen viết kịch bản. Phim kể về một cô gái trẻ đến dự đám cưới của người chị gái xa cách lâu năm của mình để cố gắng hàn gắn lại mối quan hệ của họ. Nhưng sau khi gặp vị hôn phu của người chị gái, cô bắt đầu bị hấp dẫn và phải lòng anh ta. Bộ phim đã gặp phải một số tranh cãi nhất định kể từ khi được thêm vào thư viện Netflix do những cáo buộc vì hiển thị nội dung không phù hợp. Lấy bối cảnh xung quanh một hộ gia đình tư sản ở Argentina vào cuối những năm 1960 và đầu những năm 1970, Deicide mở đầu bằng cảnh hai chị em Ophelia và Lucia đang xem một chương trình truyền hình. Một trong những cô gái bắt chước anh chàng cao bồi mà cô nhìn thấy trên màn hình và giả vờ rằng chiếc gối của cô là một con ngựa. Tiếp theo phần giới thiệu này, câu chuyện chuyển tiếp nhanh đến những năm tháng trưởng thành của họ, khi hai chị em đã trở nên xa cách và ghẻ lạnh. Trong tiệc cưới của Lucia và vị hôn thê của cô, Joan, mẹ của họ, Carmen, một người lại mẹ lạc quan và hay chối bỏ, đã quyết định tổ chức một bữa tiệc xa hoa tại nhà của cô trên bãi biển và mời Ophelia trở về để dự đám cưới người chị gái, với mong muốn chấm dứt sự ganh đua giữa hai chị em đã không gặp trong 7 năm. Ophelia đến dự đám cưới cùng với người bạn đời của cô, Andre. Cả hai đều sống biệt lập giữa rừng Amazon. Trong khi đó, Lucia tức giận vì người mẹ nghiện rượu đã mời Ophelia, chỉ trích vị hôn thê người Brazil của Ophelia, Andre, vì đã có những hành động lố lăng tại bữa tiệc của cô. Khi các men rơi xuống hồ bơi, cả Lucia và Ophelia đều nhảy theo cô ấy. Mỗi người đều tuyệt vọng để đấu tranh với nhau và chứng tỏ mình là người con gái ưu việt. Ngày tháng trôi qua, sự cạnh tranh gay gắt của Ophelia và Lucia ngày càng leo thang, khiến mối quan hệ của họ gặp rủi ro. Khi Joan trở về phòng ngủ của mình để thay áo, anh ta lần đầu tiên đã gặp Ophelia đang khỏa thân và run rẩy vì nhảy xuống hồ bơi trước đó. Joan ngay lập tức đã say mê chị dâu của mình. Ophelia có thói quen ghi lại những cảm nhận của cô về tình dục vào những cuộn băng, và Joan đã vô tình nghe được tất cả. Anh ta bị kích thích tột độ, và chẳng bao lâu sau anh ta đã thổ lộ với Ophelia về những kìm nén của bản thân mình khi họ đi chung xe. Ngay sau đó, họ có một cuộc làm tình mạnh mẽ. Sự việc của họ bị bại lộ. Ophelia cảm thấy hối hận và nhảy xuống hồ bơi. Lucia nhảy theo. Sau đó họ cùng cười sặc sụa trên thành bể bơi như những đứa trẻ và giải tỏa mọi khúc mắc trước đây giữa họ. Bộ phim chỉ được 3,9 điểm trên IMDb và bị chỉ trích khá nhiều vì sử dụng trẻ em để minh họa trong một bộ phim khiêu dâm. Và đây cũng chính là vấn đề gây tranh cãi khi nhiều khán giả bảo thủ đã phản ứng dữ dội với Netflix vì đã đưa bộ phim này vào nền tảng của họ. Tuy nhiên, đạo diễn của bộ phim, Diego Kaplan, đã giải thích rằng tất cả những cảnh quay đó được quay bằng một thủ thuật. Đó là các cô gái đang sao chép một cảnh cao bồi từ một bộ phim của John Ford. Các cô gái không bao giờ hiểu những gì họ đang làm. Họ chỉ đang sao chép lại những gì mà họ đang nhìn thấy trên màn hình. Mặc dù Lucia rất quan trọng đối với câu chuyện, nhưng cô ấy chỉ đóng một vai trò thứ yếu đối với Ophelia trong bộ phim. Ophelia vừa đóng vai trò là đối tượng chính của ham muốn, vừa là động lực chính của cốt truyện. Về bản chất, cô ấy là một người nghiện tình dục và một người phụ nữ thu hút sự chú ý của mọi người đàn ông cô ấy gặp. Trong khi Lucia có vẻ mạnh mẽ và thành công hơn trong cuộc sống, cùng với một người chồng mà cô yêu thương. Tuy nhiên có một thứ mà cô ấy không thể kiểm soát, đó là sự ham muốn của chồng mình. Hai chị em có một mối quan hệ căng thẳng do sự oán giận lẫn nhau, bắt nguồn từ cách họ trải nghiệm tình dục khác nhau. Lucia không thể tận hưởng điều đó, trong khi Ophelia thì không hề nao núng. Lucia luôn tò mò và rình rập em gái mình. Cô cố gắng cảm nhận tình dục mỗi khi nhìn lén Ophelia và cảm thấy hứng thú với điều đó. Một phần nguyên nhân có thể đến từ người mẹ xinh đẹp và phóng đãng của họ. Trong phim chúng ta có thể thấy bà ta thoải mái động chạm những chàng trai trẻ và thậm chí cả con rể của bà ấy. Mặc dù thông cảm cho đạo diễn, tuy nhiên thật khó hiểu cho mục đích của bộ phim. Tôi hoàn toàn không tìm thấy ý nghĩa gì từ bộ phim và không hiểu bộ phim muốn nói về điều gì. Mặc dù được xếp vào thể loại kinh dị khiêu dâm, nhưng với một bố cục lộn xộn, tôi không thấy có chút kinh dị nào ở đây cả. Nó thậm chí cũng không phải là một bộ phim khiêu dâm nhẹ nhàng. Dù sao tôi cũng vui vì Netflix vẫn trung thành với bộ phim, bất chấp những tranh cãi không đáng có vẫn nổ ra. Ok, cảm ơn các bạn đã theo dõi. Tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong các video tiếp theo.